hiện tại bên Châu đang là cuối hè và sắp sang thu rồi. Nắng mưa thất thường nên là ngày nào có một chút nắng thôi thì lên đồ xuống phố lẹ luôn ý. Tôi mới sang Pháp được một tuần thì khá là ngợp với phòng tuần hoàn ở bên Đức nên chỉ là tranh thủ thay đổi một chút khí trời nè. Nói đến Pháp thì thật sự tôi rất thích kiến trúc ở đây nha, tại vì nó mang tính cổ điển rất cao và song song đó tính lịch sử cũng rất là hấp dẫn. Nơi tôi đến ngày hôm nay là bảo tàng nói về lịch sử của thành phố Paris, nơi sưu tập nhiều về chủ đề khác nhau như ký ức về cách mạng Pháp, tranh vẽ lịch sử, tác phẩm điêu khắc, đồ nội thất, đồ trang trí từ thế kỷ 17 và 18. Và bây giờ cùng tớ ngắm sâu vào bộ sưu tập ở bảo tàng này nhé, và sau đó tớ sẽ nói thêm về những chi tiết mà tớ cảm thấy thú vị ở nơi này. Đây là huy hiệu của Paris qua từng thế kỷ và nó được áp dụng chính thức vào năm 1853 với phương châm đi kèm đó là dù bị sóng đánh bại nhưng không bao giờ chìm của người dân ở Paris. Và đây là bức tranh về thành phố Paris ngày xưa được người ta vẽ bằng thủ công hoàn toàn. Ở tầng 1 chúng ta sẽ có một cái giếng trời nhìn xuống được bao bọc xung quanh bởi một cái bức tranh phác họa về những cái tiệc tùng ngoài trời ngày xưa của quý tộc. Đến với tầng 1 thì người ta sẽ trưng bày nhiều hơn về phong cách trang trí ở thế kỷ thứ 17 và thế kỷ thứ 18. Tới đây thì mình thật sự là câm nín luôn vì với cái đồ tráng lệ sang một chút cổ điển sang trọng, nó tạo nên cho mình một cái chút gì đó rất là gọi là cuốn hút và không thể nào rời mắt được luôn ý. Và ngoài tầng 1 và tầng 2 ra, chúng ta còn có cả tầng hầm nơi trưng bày những bộ sưu tập về thời tiền sử. Ở đây sẽ có những món đồ từ thời Trung Cổ cho đến đầu thế kỷ thứ 16. Đa số các tác phẩm ở đây sẽ được điêu khắc từ đá và thạch cao. Và song song đó chúng ta sẽ có những cái bức tranh từ thời La Mã và được làm bằng từ những chất liệu khác nhau, nhưng mà điều đặc sắc nhất ở đây thì nó được làm bằng những mảnh thủy tinh có nhiều màu sắc như thế này. Và cũng từ đây tớ biết được là vào khu vực Paris hiện tại so với ngày xưa khoảng chừng 40.000 năm trước là đã phát hiện được sự hiện diện của con người. Đây là thành phố cổ ngày xưa của Paris và được bao bọc xung quanh bởi dòng sông Seine. Còn đây một lần nữa là bức tranh phác họa lại thành phố Paris ngày xưa được vẽ hoàn toàn bằng thủ công. À đúng rồi, ngoài 4 tầng trưng bày các tác phẩm ra thì bên trong khu viên chúng ta còn có một cái khu vườn nhỏ nơi mà có thể nghỉ ngơi, dừng chân, tận hưởng những ly cà phê. Hôm nay cũng là một ngày đặc biệt, kiểu như là ngày di sản văn hóa ở bên Pháp, và người ta sẽ tổ chức ngày 20, 21, tức là thứ Bảy, Chủ nhật, hôm nay và ngày mai á. Thì mình có check thời báo dự tiết là hôm nay và ngày mai đều mưa, dễ thương không? Có 2 ngày đi chơi miễn phí à, mà mưa. Các bạn có thể thấy thì trời có hơi âm u ấy, ấy là mây nhiều cực kỳ luôn. Không hiểu tại sao. Đáng lẽ là hôm nay và ngày mai mình đi tham quan nhiều á, thì phải trời nắng lên thì mình chụp hình quay phim mới đẹp. Nhưng mà mưa. Tính ra bên đây nắng mưa thất thường còn hơn cái tính khí của mình nữa.
Và cũng như mình được biết là vào mỗi năm 2 ngày ở Pháp thì sẽ là ngày gọi là di sản văn hóa ở nước Pháp, và tất cả những cái bảo tàng lịch sử hay những cái chỗ đi gọi là công cộng á đều sẽ được miễn phí luôn. Và như mọi người có thể thấy đó, miễn phí mà nên chi là mọi người đi rất là nhiều luôn. Xong luôn. Như là mọi người có thể thấy nãy giờ đi hoài không tới được cái đích cuối cùng của cái hàng này. Và cũng một phần chỗ này là Thượng viện Senate, là viện của quốc gia và nơi làm việc của nhà nước, nên chi là chỉ mở đúng 2 ngày một năm để tham quan thôi, nên chi là đông cũng khá hiểu mà ha. Ok, bây giờ là vào tới trong rồi đó. Vào tới xong xếp hàng tiếp. Tuyệt vời. Đấy. Xếp hàng tiếp. Nó sẽ dài tuốt xuống dưới tận kia, xong rồi nó bọc thêm một vòng nữa, xong thêm một hàng như vậy nữa. Cô mình thì lại muốn đi Hạ viện, nhưng mà Hạ viện thì phải đăng ký, đấy là phải đăng ký slot để đi vào, nhưng mà tại vì trễ quá mọi người dành hết trơn rồi, sẽ giới hạn slot đó, chỉ là không còn cửa để vào nữa. Mình sẽ đi thượng viện thì nó sẽ kiểu không giới hạn người vào, bởi vậy nó mới đông cỡ này nè mọi người ơi. Bây giờ sẽ đi vô trong nè, quá mệt mỏi rồi. Thế là bonjour. Sắp ngợp xỉu ở trong đây rồi. Thế là trời hôm nay không có một miếng gió nào luôn, nhưng mà trong đây quá đẹp. Thế là vào choáng ngợp. Lấy nước ra uống. Lát nữa rồi lấy nước. Đi xuống dưới ngồi.
Thượng viện này được xây vào đâu khoảng 67 năm trước, vào 1958 á, tại cung điện Luxembourg Paris, và được giữ vai trò quan trọng trong một số thủ tục như sửa đổi và ban hành cái hiến pháp. Kiểu mọi thứ ở trong đây nó vàng khè. kiểu nó linh đình đó, kiểu đẹp. Tưởng tượng mỗi sáng mở mắt dậy được vào đây làm hơi áp lực một tí, nhưng mà nó cũng là một động lực đúng không mọi người? Kiểu như giác vàng đó. Kiểu Vàng như thiệt là nha. kiểu như ở đây là giác vàng. Chứ không phải vàng vàng. Tức là người dân ở đây đóng thuế sao là vô đây hết á. Ok, thì bây giờ sẽ đi về. Không còn cái gì nữa cả. Tính là sẽ đi tham quan khu vườn một tí nữa, nhưng mà quá mệt rồi, đến tuổi rồi, có tuổi rồi. Wow. Còn mười mấy thì còn vui, chứ tới tuổi rồi đi xíu là đau lưng nhức mỏi. Bởi vì thượng viện này được đặt bên trong cung điện của Luxembourg ở quận 6 của Paris, nên chi phía trước tòa nhà là khu vườn có tên gọi là Jardin de Luxembourg. Và thêm một số thông tin nữa là thượng viện này có quyền hạn tương tự như là quốc hội, đều có thể sửa đổi dự luật và phải thông qua cả quốc hội và thượng viện. Ý là kiểu từ từ khoan đi, cái gì vậy? Bây giờ sẽ đi tìm bánh ngọt để ăn thêm đường chứ. No. Không, còn không thì kiểu gần nhà mình có cái tiệm bánh hôm bữa con mua ăn cũng ngon á. Ngon. Nhưng mà con không biết là nó sẽ mở cửa tới bao lâu. Giờ là 6 giờ rồi. Để nói cho mọi người nghe là lúc mà mình tới đây là khoảng mấy giờ ta? Khoảng 2 giờ 50. Ok, thì cái lúc mà mình tới đây khoảng 2 giờ 50, nhưng mà hiện tại bây giờ đã là 6 giờ. Oops. Đáng lẽ sẽ tính là sẽ đi tham quan cái vườn đó. Oops, my god. Ok, không quay được. Nhưng mà ý là lúc đầu tính là sẽ đi tham quan cái vườn Luxembourg một tí, tại vì nó khá là đẹp, nó ok. Nhưng mà mệt quá rồi. Do thiếu ngọt, thiếu đường nên chi là mệt. Bây giờ sẽ bổ sung thêm. Đẹp nhưng mà qua mất tiêu rồi, không thể nào đứng ở giữa đường mà quay được. Chắc vậy. Không thì mình cứ đi đi. Đang đi kiếm bánh chứ không phải. À. Kiểu vô. Ôi, cái chỗ này là cái gì vậy? École nationale de chant, cái này cái trường. Rồi có thể là hai cô cháu mình bị lạc rồi ý. Saint-Michel. Saint-Michel. Giờ phải coi coi. Có cái metro hoặc là mình đi ngược, mình đi kiếm metro. No. No. Mình đi kiếm cái metro La Sorbonne đi chỗ này. Thì ý là kiểu đúng như là lúc đầu mà mình nói là tầm khoảng một ngày, ví dụ mà đi sớm lắm tầm khoảng 9 giờ thì đi khoảng chừng sau một ngày, thì đi khoảng chừng sau một ngày là sẽ
Không biết nữa. Lâu lâu cầm quay vậy nè, xong rồi có người đứng lại nhìn người ta kiểu gì vậy trời, ngại chứ bộ. Đó là cầm vậy nè, xong cái mình vừa đi mình vừa nói á, để tương tác đồ cái kiểu, nhưng mà sẽ kiểu người ta sẽ đi ngang qua người ta nhìn, kiểu người ta nhìn chằm luôn, kiểu mình cũng biết ngại á, xong cái mình không có nói được. Thì bây giờ cô mình sẽ đường đi về, hai đứa bị lạc rồi. Đây là một pháo đài cũ và cũng là một dinh thự hoàng gia bên cạnh thị trấn Vincennes ở rìa phía đông của Paris vào những thế kỷ thứ 12 đến thế kỷ thứ 16. Và đây cũng là pháo đài kiên cố nhất được xây dựng vào năm 1361 của vị vua Sạc năm. Và dù đã trải qua 7-8 thế kỷ rồi nhưng có vẻ nó chỉ bị nứt nhẹ một chút chỗ tường thành thôi, và nhà nước chỉ trùng tu lại nhan sắc để tạo điểm tham quan. Đây chính là pháo đài đầu tiên của khu đất này và cũng là công trình kiên cố nhất dưới thời của vua Sạc năm. Ông chính thức dọn vào đây vào năm 1367, trong khi lâu đài vẫn đang trong quá trình hoàn thành. Theo những thông tin mà mình đọc được tại đó thì lâu đài này vừa là nơi sinh sống của vua, vừa là nơi giam giữ tù nhân lúc bấy giờ. Nãy có đọc ở dưới cái phần mà giới thiệu thì người ta bảo là đây là cái lối vào của khách. Với lại ông vua ông cũng đi dạo ở đây. Mới dướng cái cục, không biết là xây mấy cái này để làm gì ta. Vậy là ở đây nó sẽ chia thành 3 khu, đúng không? Đây nó chia thành 3 khu, một khu là cái điện thờ ngoài kia, xong đây là cái lâu đài chính của vua và chỗ vua ở. Còn một cái khu nữa thì không biết là gì, lát nữa sẽ tới đó đọc. Đây vừa có vua ở mà vừa để chống giặc. Đây sẽ là cái lối đi. Không giống như con tưởng tượng ha, kiểu nó phải dát vàng giống như hôm qua mình đi. Ở đây là cái phò, tức là cái lâu đài để chống. Ôi. Nhưng mà cũng ấy là hồi nãy con có đọc thì đâu đó tầm khi mà mình đi vào cái giữa cái trung tâm á thì sẽ là cái chỗ mà vua ở, kiểu hồi đó mấy người sẽ đứng canh ở đây. Và những cái nơi như không biết là kiểu cái nơi này là để cái khe nhỏ nhỏ này nè, chắc là để làm cái gì, để nhìn trộm nữa. Bắn đại. Trời đất ơi, bắn đại. Hôm nay hơn một cái là thời tiết rất là ok, có nắng, rất thích hợp để đi lâu đài. Cái này là phải đọc lại lịch sử của cái chateau này mình không biết hết được. Đi có chừng với chân đá mà cũng chuẩn quá. Đây sẽ là cái khu mà đi vào trong. Ok, đây sẽ là cái khu mà đi vào trong chỗ ở của vua. Ông đi sang tiếng xứ khác nữa. Chà, từ từ. Giờ đây hơi tối để đổi lại.
Đây sẽ là cái mục tù để nhốt tù nhân, và những cái phần này là các tác phẩm mà tù nhân người ta ở đây và người ta tạo nên. Đây là cái tác phẩm tù nhân. Cái thành này được xây bởi ông vua thứ 5 đó, và nó vẫn đang trong quá trình các hoàng thu khi mà sau khi mà ông thì tất cả mọi thứ ở đây đều là ý tưởng của ông hết. Rất ghét mấy cái cầu cây cuốn này nha má, đi nhiều móc áo gì trong mặt. Rất mơ. Quy là tất cả các phòng ở đây đều sẽ giống nhau nhưng mà nó có một cái chức năng khác nhau. Thế là giống như cái phòng hồi nãy mới đi, nó giống như cái phòng thứ nhất, nó giống với phòng thứ hai. Thì cái phòng thứ nhất là để là tủ quần áo của vua, và cái tầng thứ hai ở đâu cái phòng thứ hai là cái phòng chiếu vàng và cũng là nơi đi vệ sinh của vua. Và cái phòng thứ ba là phòng gì thế? Cái phòng mới nãy là phòng đạo, phòng cầu nguyện. Mon argent. Alors, si vous trichiez aux cartes aussi billets que vous escrimiez, on n'en serait pas là quand même. Bien sûr, bien sûr. Và đây là nhà thờ nằm đối diện pháo đài và còn được gọi là nhà nguyện, xây sau pháo đài vào đâu đó năm 1379, cũng dưới thời vua Charles V luôn. Còn một vòng 2 gian nhà lớn nằm ở khu đất kế bên là khu nhà của vua và nữ hoàng. Ngày nay thì để làm viện bảo tàng về cách mạng Pháp vào những năm 1945 với đất và cả Việt Nam mình. Ok, bây giờ cùng mình ngắm sơ qua một lượt nha. Vậy là xong 2 ngày lễ của mình tại Paris rồi, và có lẽ video đến đây sẽ kết thúc thôi. Hẹn mọi người ở video sau, một video thuần Việt tại Paris của Bella Nguyễn nha.